sau. Cảm ơn bác sĩ trong rất là nhiều cái tư vấn về các chương trình ban chủ yếu chúng tôi phải sẽ hỏi những trang này trên các trang fanpage của quý vị để chúng ta quý vị sưu tầm riêng đối với đại học quốc sinh và quý vị có thể đến trong ngày mai ngày hôm nay của quý vị với chương trình của ban tổ chức và ngày mai thì chúng ta sẽ đón những quý vị đại diện trong hội chánh ở Hoa Kỳ ngay tại địa phương gồm có ông Green, Thiện, Nguyện, Thomas. Ngày mai tôi sẽ có một phần rất là cảm ơn quý vị rất là nhiều đã cùng theo dõi chương trình ngày hôm nay. Ban tổ chức đã kỳ công để chuẩn bị một cái chương trình triển lãm như thế này cùng với tất cả các anh chị em, đặc biệt là cả nghệ sĩ và truyền thảo đã bận rộn, hay là biết rất là bận rộn nhưng mà vẫn cố gắng để làm được chương trình này những ngày mai sau. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Quý vị share rộng rãi trên livestream của chúng tôi nhé. Thứ nhất rất là quan trọng, nhờ cái việc dự thảo mình mới được công nhận. Cái này mình muốn là không phải thế hệ trẻ mình thấy và được chính phủ cái này là chính phủ liên bang, chính quyền tiểu bang và ngay cả thành phố Houston đều có người đại diện tới tham dự cái này, và cho người ta đây là chuyện rất là quan trọng. Tuy là cái triển lãm rất là nhỏ nhưng mà cái ý nghĩa rất là cao, tại vì có cả chính phủ Mỹ, chính phủ Hoa Kỳ đã hỗ trợ cho những người. Dạ vâng, và cảm ơn bác sĩ Nguyễn Đông Châu, và chúng tôi cũng kêu gọi các chủ tịch cộng đồng của các thành phố và tiểu bang của Hoa Kỳ like và share rộng rãi các chương trình này và quý vị comment bên dưới và không nói lên tiếng nói của quý vị. Quý vị có thể không đến đây tham dự cùng với chúng tôi nhưng quý vị có thể ủng hộ bằng tinh thần và cách chia sẻ livestream này để comment những ý kiến của quý vị nhé. Một lần nữa ấy thì của đài Vietnamese Network cùng với camera UV. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Chúng tôi chương trình từ ATTN tại Sông này nó là miễn ít thôi, miễn cả cũng bắt không mình cũng vô nó khó vô thẳng nó vô không đây ở xíu nè ăn nè mà cái cạnh này bớt chị cái chỗ thắng thì đó bác sĩ Vietnam face to face. I recall certain incidences that I personally was involved in. There was a time when I had to take an ambush patrol at Phu to try to prevent the North Vietnamese from coming south, bringing supplies for the Viet Cong. There we captured 112 of that company. My patrol of 13 people captured 112 Vietnamese. Now, as far as the Vietnamese soldiers, the South Vietnamese soldiers are concerned, we were fighting shoulder to shoulder. In 1975, when the announcement came that South Vietnam had fallen, I cried.
along with many of the veterans who had served in Vietnam, because we realized that here again, the North Vietnamese had tricked us, gone to the peace table, signed a peace agreement so that the American ground forces would go home, because they knew that there was no way the American public was going to allow us to come back after they attacked. And that's exactly what happened. It happened once in history, and it happened again. The other thing I remember about that particular tour was leading a convoy from Cu Chi out to the training area and back. I was a lieutenant. Why would I be picked to lead a convoy? It's because I was also a veteran of 8 years of service, where I had made the rank of staff sergeant before going to Vietnam. So that mission was put in my hand. I came back to the States, attended flight training, and there I qualified to fly reconnaissance missions in Vietnam, Cambodia, and Laos. Now, when I got back from my second tour, I was able to take pictures, to adjust fires, to call in fires, to fire 2.75 millimeter rockets on the wings of my plane at enemy soldiers. It was much better than being there on the ground. But Vietnam War was Vietnam War, whether you were in the air or on the ground. And I would like to say to you that seeing you here today as American citizens, which you are, makes my heart feel good, because you added such an important balance to this nation of immigrants that we are. You became great American citizens, and we love you for that. My children and my wife called on me to come home, or I would have stayed longer after my second tour ended. But I had to come home because I had kids and I had a family. After getting home, I decided to serve in the Texas Guard under Governor George W. Bush. I was on his staff, stationed in Austin at Camp Mabry. Governor Bush promoted me to Brigadier General and Major General, and that is why I'm a general today. But in Vietnam, on my first tour, I was a lieutenant, and my second tour, I was a captain. I would serve again if I was called on to do the same thing. I thank you all for honoring me here today, and I tell you this: America is a stronger and greater place because you're here. Thank you very much. Fellow soldiers for your service. After all this year, the Vietnamese of the Republic of Vietnam always greatly appreciate your service. It was because we were not on the winning side. We never had an opportunity to pay our respect. Like you say, today we have mua cái camera đi từ mua ông chào ra mà. Even when, as you know, when the American was there, you have the utmost respect for all the Vietnamese in the Republic of South Vietnam. Thank you. Tội nghiệp. I would like to present cards to the following people in appreciation for your having this service today and your being here. Mr. Ben. Không biết là con anh Bình có ở đây không? Anh Bình xin đến cho mình.
control here except this. This is the thank you note from the general to anh Bình Vợ Duy, một người đã donate những cái phần ăn và để giống như là lời cảm ơn của chúng con đến với các bác quân lực Việt Nam Cộng Hòa cũng như là Hoa Kỳ. Xin quý vị cho một tràng pháo tay cho ông trai, đây là con trai của anh Vợ Duy đã đại diện để nhận cái lời cảm ơn của ông tướng. Dr. Nguyện Đồng Chào. Nguyễn Đồng Châu. Dr. Nguyện Đồng Chào. Mr. Kevin No, Vietnam TV Network. TV Network. TV Network. Yes, vâng, và cảm ơn sự hiện diện của CEO của TV Network đã cover cho chương trình này cũng như là sự tất cả anh em của Đài Việt TV Network ngày hôm nay. Mr. Hung Nguyen. Ngọc Hân của Elegant Flower xin mời lên đây. Cảm ơn Ngọc Hân đã decorate tất cả những cái hoa trên này và rất là cảm ơn Ngọc Hân. Mời Ngọc Hân. Vâng, và chúng tôi đã có thấy sự hiện diện của Congressman Al Green đã đến và xin cho quý vị có một tràng pháo tay của Congressman Al Green. Và sau đây thì chúng tôi xin mời các em lên đọc những cái tên của các bác. Ngày hôm qua đến đây các bác đã viết vào để vinh danh các bác quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Xin mời các em xếp hàng lại và mời các em đọc từng tên của các bác để chúng con nói lên lòng tri ân và biết ơn các bác. Và xin mời chị Diễm Thi để mà giúp cho các em. Và thank you so much and have a seat. Thank you. Nguyễn Văn An. Ok. Dẫn vô đi. Dẫn vô đúng chỗ đi. And Mr. Robert ơi, chị ơi, chị mua qua bên kia đi. Mr. Bellaire, please give the applause for Mr. Robert Denver. And I'm sure a lot of them are there here today as well. So thank you for everybody in here. Livestream qua góc bên kia. The program in 10 minutes. Just if you want to take a picture with the general, this is the time. You're welcome and you're invited to take a picture with everybody. Hồi khách tới á chị. Thì đó, nó đang đợi 11:30 mới vô được, đang nửa chương trình sao vô. Đang đâu? Mình hẹn rồi 11:30. Con mời hết tất cả các bác hội đồng quân đội, mời bác mấy bác lên ngồi trên cái bậc trên này để chúng con bắt đầu với chừng 10 phút nữa chúng con làm lễ thưa bác. Con mời tất cả bác, nếu mà bác nào không đi được thì mời bác ngồi dưới đây. Con mời tất cả bác, tất cả mọi người lên đây và lên ngồi để chuẩn bị làm lễ. Please, everybody, please get seated at the stage. So we will start the ceremony in 10 minutes. Cái ghế có tên không? Lại nói đi. Lại nói đi. Ở đó bác cái ghế này là có tên. Ừ.